Ngày 27 tháng 5 năm 2022 thêm 1.239 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 27 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.239 ca mắc COVID-19 mới tại 46 tỉnh, thành phố. Trong ngày có 9.356 F0 khỏi, gấp hơn 7 lần số mắc mới, hôm nay không ghi nhận F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 26 tháng 5 đến 16 giờ ngày 27 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.239 ca nhiễm mới đều là ca bệnh trong nước, giảm 36 ca so với ngày trước đó. Tại 46 tỉnh, thành phố có 1.057 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 297, Vĩnh Phúc 86, Phú Thọ 63, Hải Dương 59, Nghệ An 56, Yên Bái 55, Quảng Ninh 51, Tuyên Quang 43, Nam Định 37, Đà Nẵng 35. Lào Cai 32, Thái Bình 30, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Thái Nguyên 30, Sơn La 29, Điện Biên 26, Bắc Cạn 25, Lâm Đồng 23, Hà Nam 21, Hà Giang 19, Hà Tĩnh 18, Quảng Bình 18. Hải Phòng 17, Hòa Bình 15, Bình Phước 12, Hưng Yên 12, Ninh Bình 11, Thanh Hóa 11, Bắc Giang 11, Quảng Trị 10, Lạng Sơn 10, Bình Định 10, Cao Bằng 7, Lai Châu 6, Gia Lai 4. Khánh Hòa 3, Quảng Ngãi 3, Bến Tre 3, Phú Yên 2, Tây Ninh 2, Vĩnh Long 2, Bình Thuận 1, Đồng Nai 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Kiên Giang 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nghệ An -27, Đà Nẵng -26, Phú Thọ -17. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Điện Biên +26, Hải Dương +23, Sơn La +21. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.305 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.715.247 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.237 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.707.489 ca, trong đó có 9.428.633 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.599.406, Thành phố Hồ Chí Minh 609.308, Nghệ An 484.423, Bắc Giang 387.561, Bình Dương 383.771. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.365 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.431.450 ca, thở oxy qua mặt nạ 100 ca, thở oxy dòng cao SFNC 28 ca, thở máy không xâm lấn 3 ca, thở máy xâm lấn 27 ca, ECMO 6 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 26 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 27 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.078 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 27 tháng 5 có 299.997 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 220.441.206 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.961.935 liều, mũi 1 là 71.464.393 liều, mũi 2 là 68.753.616 liều, mũi 3 là 1.506.950 liều, mũi bổ sung là 15.052.186 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.023.170 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 161.620 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.455.450 liều, mũi 1 là 8.933.423 liều, mũi 2 là 8.522.027 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 4.023.821 liều, mũi 1 là 3.827.368 liều, mũi 2 là 196.453 liều.